Xin chào, rất vui vì đã gặp lại các bạn. Trong cuộc sống hàng ngày, hẳn chúng ta không xa lạ gì với loài kiến, nhưng đã bao giờ bạn tự hỏi, chúng ta đã hiểu những gì về loài côn trùng nhỏ bé này? Vậy thì hôm nay, hãy cùng Thiên nhiên hoang dã tìm hiểu 10 điều khiến chúng ta ngã ngửa về loài kiến nhé. 1. Kiến là chuyên gia nông nghiệp. Kiến Artin làm nông nghiệp bằng cách trồng nấm. Các con kiến thậm chí còn sử dụng các loại thuốc trừ sâu, đặc biệt của chúng để chống ký sinh trùng làm ảnh hưởng đến vụ mùa. Các nhà khoa học đã khám phá ra 5 hệ thống nông nghiệp khác nhau được kiến sử dụng. Tất cả loài kiến làm nông nghiệp đều có chung một số thói quen trong vườn nấm, chứng tỏ rằng chúng có thể đã chia sẻ cho nhau các bí quyết khi làm nông nghiệp. 2. Biết sử dụng chất diệt cỏ và chất khử trùng tự nhiên. Loại vi khuẩn có trên lớp biểu bì của kiến có khả năng làm hạn chế sự lây lan của ký sinh trùng hoặc cỏ dại. Đây được coi là chất diệt cỏ và khử trùng tự nhiên mà kiến sử dụng trong những vườn nấm. Ngoài ra, các con kiến gỗ thường thêm nhựa thông đặc khi xây dựng tổ, làm cản trở sự phát triển của vi khuẩn và nấm. Loài kiến tranh thường làm tổ trên cây, sản sinh ra một loại thuốc diệt cỏ tự nhiên, có thể giết tất cả thực vật xung quanh tổ. 3. Kiến là bậc thầy chăn nuôi. Kiến biết nuôi các côn trùng như dẹp và sâu bướm để lấy chất ngọt tiết ra từ những con côn trùng này. Giống như những người chăn bò, các con kiến bảo vệ côn trùng nuôi khỏi sự hăm dọa của kẻ săn mồi và di cư chúng theo từng đàn. Khi đến thời điểm thu hoạch chất ngọt từ bầy côn trùng, kiến vắt sữa bằng cách dùng râu của chúng. Đàn kiến thường mang theo bầy côn trùng khi di chuyển tới một khu vực mới, cũng giống như con người, đưa gia súc đi theo khi tìm kiếm những đồng cỏ xanh hơn. 4. Kiến có nghệ thuật quân sự. Tương tự như con người, thế giới loài kiến cũng tồn tại các cuộc chiến tranh khốc liệt. Khi xảy ra chiến tranh, kiến biết chiến đấu theo các chiến thuật khác nhau dựa trên tình trạng đe dọa cụ thể. Loài kiến thậm chí có thể gây rối loạn tín hiệu hóa học, khiến cho đối phương nhầm lẫn và tự tấn công nhau. 5. Chế độ nô lệ trong thế giới kiến. Trong thế giới kiến, không phải tất cả các con kiến đều làm việc chăm chỉ, mà rất nhiều trong số đó sống dựa vào sức lao động của những con kiến nô lệ. Để thu nạp nô lệ, các con kiến tiến hành các cuộc chiến tranh để cướp đoạt những bầy nhộng và nô lệ hóa chúng khi mới nở. Polyorgus brevis là loài kiến không có khả năng chăm sóc bản thân và các con kiến con, thậm chí không thể tự làm sạch tổ. Khi tấn công một tổ kiến khác, loài kiến này tiết ra axit formic gây ra hoảng loạn, làm sụp đổ hệ thống phòng vệ của đối phương và dễ dàng cướp nhộng kiến. 6. Mang vật nặng có trọng lượng hơn 50 lần trọng lượng cơ thể. Kiến sử dụng kích thước nhỏ bé của cơ thể, biến điều đó thành lợi thế. So với kích thước của chúng, thì tỷ lệ phần cơ bắp dày hơn, to hơn so với những động vật lớn hơn hoặc thậm chí là con người. Tỷ lệ này cho phép chúng làm việc hiệu quả hơn và thực hiện mang vác các vật thể lớn hơn. Nếu chúng ta cũng có tỷ lệ cơ bắp như kiến thì chúng ta có thể nâng cả một chiếc xe hơi qua đầu. 7. Bảo vệ cây để đổi lấy thức ăn và nơi trú ẩn. Cây kiến là những cây có những hốc tự nhiên mà kiến có thể làm tổ và kiếm ăn. Những hốc này có thể là các bụi gai rỗng, thân cây hoặc thậm chí là cuống lá. Kiến sống trong các hốc này và ăn nhựa cây có đường hoặc các chất bài tiết của côn trùng trích hút nhựa cây. Vậy cây được hưởng lợi gì từ kiến? Kiến sẽ bảo vệ cây khỏi các động vật có vú ăn cỏ và côn trùng, thậm chí kiến còn xén bớt các cây ký sinh trên cây chủ. 8. Tổng số sinh khối tương đương con người. Làm thế nào có thể như vậy? Kiến rất nhỏ bé và con người rất lớn, nhưng các nhà khoa học đã ước tính có ít nhất 1,5 triệu con kiến trên hành tinh này, ứng với mỗi con người. Hơn 12.000 loài kiến được biết đến và tồn tại trên khắp các lục địa trừ Nam Cực, hầu hết chúng sống ở các vùng nhiệt đới. Một tổ kiến ở khu rừng nhiệt đới Amazon có thể chứa 3,5 triệu con. 9. Siêu tổ kiến. Cộng đồng khổng lồ của kiến có thể kéo dài hàng ngàn dặm. Kiến Argentina có nguồn gốc Nam Mỹ, hiện đang sống ở khắp các lục địa, trừ Nam Cực do sự ngẫu nhiên. Mỗi đàn kiến có một sơ đồ hóa học đặc biệt, cho phép các thành viên của nhóm có thể nhận ra nhau và cảnh báo cho tổ khi có sự hiện diện của kẻ lạ mặt. Các nhà khoa học gần đây phát hiện ra rằng
Các siêu tổ lớn ở châu Âu, Bắc Mỹ, Nhật Bản có chung sơ đồ hóa học tương tự nhau, điều đó có nghĩa là về bản chất thì siêu tổ mang tính toàn cầu. 10. Kiến đi theo con đường được đánh dấu bởi kiến trinh sát. Bằng cách lần theo các con đường mòn hormone được tạo ra bởi những con kiến trong tổ, kiến có thể thu thập và tích trữ thức ăn một cách hiệu quả. Khi một con kiến trinh sát rời khỏi tổ để tìm thức ăn và đi lang thang ngẫu nhiên, cho đến khi nó phát hiện ra thứ gì đó ăn được, sau đó nó sẽ ăn một chút và trở về tổ, theo đường thẳng ngắn nhất. Dường như, những con kiến trinh sát có thể quan sát và ghi nhớ lại các dấu hiệu trực quan, cho phép chúng có thể điều hướng nhanh chóng trở về tổ. Trên đường trở về, kiến trinh sát sẽ để lại dấu vết kích thích tố, mùi hương, đặc biệt để hướng dẫn các thành viên khác trong đàn đến nơi có thức ăn. Khi các con kiến sau đó đi trên đường mòn, mỗi con sẽ tiết thêm hương thơm để củng cố mùi hương, đánh dấu đường cho các con khác theo sau. Cứ như vậy, kiến thợ sẽ tiếp tục đi lại, dọc con đường cho đến khi nguồn thức ăn cạn kiệt. Chúng ta vừa cùng nhau tìm hiểu 10 điều thú vị về loài kiến, những điều đó có làm các bạn ngã ngửa không? Bạn ấn tượng với điều thú vị nào? Hãy để lại bình luận phía dưới nhé! Nếu bạn thích video này, hãy để lại một like và đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của Thiên nhiên hoang dã nhé! Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!